Chào tất cả các bác nhá. Đấy, em lại đi cầu gạch phục vụ các bác thợ xây đây. Các bác vào xem em xin một like, em đăng ký nhá. Đấy, đi cầu gạch phục vụ các bác thợ xây. Chưa kiếm cái bữa. Thêm thợ xây đây. Biết chưa này các bác có gì không? Sập quá, đàn này yếu đổ đá dày như này rồi mà đi nó vẫn lún cao su. Yếu quá. Con lu đây này, con lu hôm em cẩu nó ra đây này. Lừa không? Có à? Một đầu đây. Nó sập. Ở đây cô công nhật cô bốc vào các bác nhé. Cô công nhật cô bốc vào.
là hơi lâu các bác nha. Hôm là có 2 cô bốc ấy, hôm nay mỗi cô này bốc rồi. Này bé quá nó đi làm rồi. Toàn là mấy anh em thợ xây này toàn người vùng cao các bác nhé, còn trẻ lắm, còn trẻ lắm mà đã đi làm rồi. Xong rồi các bác ạ. Rồi em làm cái đường vào đây đây, làm nốt cái làn này. Rồi, một đống khung nhà xưởng này này. Đang chờ bọn em làm nền xong để họ cẩu họ lắp các bác nhá. Chào tất cả các bác nhé. Em kết thúc video đây.